My name is Lê Hong. I'm here because I love to give presentation. Today I want to talk to you, the future doctor, about how to communicate with the patients who have terminal illness or dying ones. Hôm nay thì mình muốn nói với các bạn, những bác sĩ tương lai, về cách mà đương đầu, cách mà giao tiếp với những bệnh nhân có bệnh giai đoạn cuối hoặc là những bệnh nhân hấp hối. We have lots to cover, so let's start. First part, check-up. Phần đầu tiên là phần kiểm tra. Exercise 1. Work in pairs. Describe in your own words what is happening in each pictures. Tức là làm việc theo nhóm, mô tả bằng từ ngữ của bạn những gì đang diễn ra trong mỗi bức tranh. So as you can see, we have 4 pictures here, A, B, C, D. I will give you guys a few seconds to figure out what is going on in each pictures. Exercise 2. Match the statement below made by family member to pictures. Đơn giản là các bạn trong bức tranh phù hợp với từng câu. 1. Our palliative care nurse Thomas, is highly trained. My mother has enjoyed being looked after at her own home. Tức là y tá tạm thời của tôi, y tá Thomas, được huấn luyện cao, tức là được huấn luyện cấp cao. Mẹ tôi thích được chăm sóc tại nhà riêng. Câu thứ hai, it was difficult for the doctor to tell us that the machine was going to be switched off. It was our son's wish and he is helping other people to live. Tức là thật khó cho bác sĩ để mà nói với chúng tôi rằng cái máy sẽ bị tắt. Đó là ước muốn của con trai chúng tôi và cô bé đang giúp những người khác sống. 3. I don't know what we would do without the help of the staff at the pain clinic. Tức là chúng tôi không biết sẽ làm gì mà nếu không có sự trợ giúp của những nhân viên tại viện. 4. My father prefers being at the hospice rather than at home alone when I'm at work. We have both accepted the situation, but we have both gone through a whole range of emotions. Cháu tôi là thích ở bệnh viện dành cho những bệnh nhân nặng hơn là ở nhà một mình khi tôi làm việc. Chúng tôi đã chấp nhận tình huống và cả hai đã trải qua rất nhiều cảm xúc. Đây là bảng 1C, 2D, 3B, 4A. Exercise 3. Work in pairs. Is it better for patients who are terminally ill to be cared mainly by their family in the community? Why not? Tức là làm việc theo nhóm có thực sự là tốt hơn không dành cho những bệnh nhân mà có bệnh giai đoạn cuối được chăm sóc chỉ bằng gia đình ở cộng đồng? Tại sao không? Để trả lời câu trả lời, this is our answer, because they will be comfortable in their home, avoid infection of pathogen, convenient for taking care of patient. Tức là họ sẽ thoải mái hơn khi ở nhà, tránh được việc sự lây nhiễm cũng như là thuận tiện hơn cho việc chăm sóc người bệnh nhân. Exercise 4. What is a function of a pain clinic? Chức năng của một pain clinic là gì? Chức năng của một pain clinic là giúp cho người bệnh kiểm soát những cơn đau kéo dài, những cơn đau mãn tính. Listening 1. Recognizing and dealing with the patient emotions. Tức là phần nghe 1, nói về việc nhận ra cũng như cách đương đầu với cảm xúc của bệnh nhân. 1. Exercise 1. Listen to the 3 extracts from doctor breaking bad news to the patients. Tức là nghe 3 phần trích dẫn từ bác sĩ về tin xấu, khi nói đến tin xấu cho những bệnh nhân. Cùng nghe nào. Let's listen. Unit 10. Listening 1. 1. The situation looks rather serious, I'm afraid. It's bad then. Yes. I'm sorry to say it's as we had feared.
It's not what I wanted to hear, but I suppose I knew it all along. It's difficult to come to terms with it, but I just have to accept it. Would you like me to get you anything? A cup of tea? I'd rather have some water. 2. The results of the test have come back. Would you like to have someone with you at the moment? No, not really. I'd rather you gave me the results on my own. I'm afraid the news is not as good as we had hoped. It shows that the lump has got some harmful cells. I just can't believe this is happening to me. It's just not possible. There must be a mistake. It's not easy to come to terms with this, but I'm afraid the results are correct. 3. How are you today? A bit anxious about the results, but otherwise okay. The results, I'm sorry to say, are not good. It's as we feared. I'm completely devastated. What am I going to do? Who's going to look after the children? It's very upsetting. Would you like us to stop for a moment? Or can I get you anything? I'd like to be on my own for a little while, if that's okay. So that's a serious track from the doctors. So after hearing it, there are 2 exercise for you to finish. Exercise 2 and 3. 2 exercise is in your textbook, so I will give you guys a few minutes to finish this. 1. Resignations. 2. Shock, disbelief, denial. 3. Shock, panic. And this is your answer for exercise 3. Vocabulary. Phần từ vựng. 1. Exercise 1. Match the words with their meaning. As you can see, on the left side there are 7 words, and on the right side there are 7 meanings. So 1. Shocks is surprise, being stunned, tức là ngạc nhiên và bị choáng. 2. Disbelief is not believing something, tức là hoài nghi, tức là không tin tưởng một điều gì đó. Resignations, tức là sự cam chịu, tức là chấp nhận một tình huống xấu. Acceptance of a bad situation. Numbness, tê liệt, tức là không cảm thấy bất cứ thứ gì khác. Not being able to feel anything at all. Isolations, separations, loneliness, tức là sự tách biệt, biệt lập. Panic, tức là hoảng loạn, mất kiểm soát. Denial, tức là phủ nhận, tức là từ chối để chấp nhận một thứ gì đó. Hoàn thành những câu như vậy. Bài tập trước thì các bạn thấy được 7 từ và các bạn điền những từ đó vào những khoảng trống ở những câu này. One. The news left me feeling totally numb. I couldn't feel anything at all. Tức là tin tức làm tôi cảm thấy bị tê liệt, tôi chẳng cảm thấy gì khác. When I found that my father had cancer, I was stunned. The news shocked me deeply. Tức là khi tôi phát hiện ra rằng cha tôi đã bị ung thư, tức là tôi bị choáng. Tin tức khi tôi bị sốc nặng. My father has refused to accept that anything was wrong with him. I think he just denies that he has anything serious. Is his way to coping with the situation. Tức là cha tôi từ chối chấp nhận bất cứ thứ gì sai đối với ông ấy. Ông ấy nghĩ là chỉ cần từ chối bất cứ thứ gì nghiêm trọng, tức là đây là cách mà ông ấy đương đầu với tình huống. I felt angry at first, but I suppose I knew all along something was wrong, so I quickly resigned myself to the fact that I had cancer. Tôi cảm thấy giận dữ ở lúc đầu, nhưng mà tôi cho rằng tôi biết thứ gì đó sai, cho nên tôi cam chịu
với bằng chứng sự thật rằng tôi bị ung thư. I felt so isolated somehow. It was as if the diagnosis had cut me off from my surrounding family. Tôi cảm thấy tức là biệt lập một cách tức là như là việc chuẩn đoán đã cắt tôi khỏi những người xung quanh và gia đình của tôi. When we hear bad news, a common reaction is to doubt or disbelieve what we have heard. Tức là khi tôi nghe thì tin xấu thì phản ứng chung là nghi ngờ hoặc là hoài nghi về những chúng tôi vừa nghe. I was so afraid I lost control of myself. I didn't know what to do. I just panicked. Tôi là tôi mất kiểm soát chính mình và tôi không biết phải làm gì. Tôi bị hoảng loạn. This part is my job. 1. Work in pairs. In the test, how the Frances McGregor described these aspects of her job. On the left side, you can see the test. Let's read it together. Frances McGregor. I'm a Marie Curie nurse. I work in the community with terminally ill patients. I normally do 9-hour shift at night, arriving mid-evening and then working through to the next morning. I enjoy doing my work enormously because I find it very worrying. I might think that dealing with terminally ill patients would be very depressing, but it's not as bad as it seems. First of all, from both the patient and the family point of view, the work we do is very valuable because it allows them both to exercise some control over their lives. The majority of terminally ill patients prefer to spend their remaining days at home if they can rather than in hospital or hospice. In the morning, we sometimes hand over to Macmillan nurse if we are dealing with cancer patients with allow for round-the-clock care. The care provided is free and we work in conjunction with GPs and other health professionals. Yet such work is not without its difficulties. Not keeping enough distance from the situation, especially the emotion of the patients and the family, and getting personally involved are common problems. The younger patients, the less easy it is for me personally. Why know that is easy, at least with an elderly person. They have had a good innings, which can make it easier to bear. You always need someone to talk to at times or something to do to relieve the stress. But what suits me personally is swimming, which I like doing as often as I can after shift. It surprised me that it's often minor incidents that trigger the greatest reaction, while the major events are easier to bear. Frequently, my colleagues and I are invited to funeral, which is a cathartic experience for the family and ourselves. Frances McGregor. Tôi là một y tá Marie Curie. Tôi làm việc ở trong cộng đồng với những bệnh nhân mắc bệnh giai đoạn cuối. Tôi thường ca làm việc 9 tiếng vào ban đêm và lái xe vào lúc nửa đêm, sau đó làm việc cho đến sáng hôm sau. Tôi rất thích làm công việc của mình vì tôi thấy nó rất là bổ ích. Bạn có thể nghĩ là công đứng đầu với những bệnh nhân giai đoạn cuối là khá là áp lực, nhưng mà nó dường như không tệ đến thế. Đầu tiên là từ cả quan điểm của cả người nhà bệnh nhân và gia đình thì trong việc chúng tôi làm được giá trị, bởi vì nó cho phép họ tập luyện và họ tập luyện cái khả năng kiểm soát cuộc sống của họ. Đa số những bệnh nhân bệnh giai đoạn cuối thích sống những ngày cuối của họ ở nhà hơn là ở bệnh viện hoặc là bệnh viện nặng. Buổi sáng thì chúng tôi thường ban giáo cho những y tá mắc Macmillan nếu chúng tôi đang đứng lâu với những bệnh nhân mắc ung thư. Tức là đây là một công việc chăm sóc cả ngày. Round the clock care, mình nghĩ là chăm sóc cả một ngày luôn, một công việc cả một ngày luôn.
và việc chăm sóc chúng tôi đưa ra là miễn phí, và chúng tôi làm việc kết hợp với những bác sĩ đa khoa, làm việc theo với những bác sĩ đa khoa và cũng như những chuyên gia sức khỏe khác. Không có công việc nào mà không có sự khó khăn, không giữ khoảng cách từ những tình huống, đặc biệt là những cảm xúc của bệnh nhân và của gia đình, và để việc cá nhân tham gia vào là là rất là phổ biến. Bệnh nhân càng trẻ thì càng khó cho tôi, trong khi không có chuyện nào là dễ dàng. Và với những người già hơn, người mà có một good ending, nghĩ dịch là một cuộc sống hạnh phúc, nơi mà có thể thứ mà có thể giúp họ dễ dàng đến đâu hơn. Bạn hoàn toàn có thể cần ai đó để nói một lúc nào đó hoặc thỉnh thoảng để làm nhiều những áp lực, nhưng mà thứ mà phù hợp với tôi là đi bơi. Tức là tôi thích đi bơi khi mà sau một ca làm. Nó gây bất ngờ cho tôi rằng những tác động nhỏ là có thể gây ra những phản ứng lớn, trong khi những sự kiện lớn có thể dễ chịu đựng hơn. Một cách thường xuyên thì những bạn học đại học của tôi là được mời đến những đám tang, đây là một trải nghiệm cathartic for the family and ourselves. Cathartic là tức là một trải nghiệm mình không biết gì đang và đây là những khía cạnh công việc của ấy. Khía cạnh đầu tiên đó là dealing with the emotion of the family, tức là đương đầu với những cảm xúc của gia đình. Khía cạnh thứ hai là going to funeral of the patient, tức là đi đến đám tang của bệnh nhân. Khía cạnh thứ ba là làm việc với những chuyên gia sức khỏe khác. Khía cạnh thứ tư là giúp con người kiểm soát cuộc sống của họ. Helping people have some control over their lives. Exercise to classify each piece of information 1 to 4 according to what Frances says. As an example of teamwork, a healing experience, a worldwide experience, a difficulty. So teamwork is aspect number 3. Our healing experience is aspect number 2. A worldwide experience is aspect number 4. Difficulty is aspect number 1. Tức là làm việc nhóm là ở khía cạnh thứ ba, một trải nghiệm hồi phục, một trải nghiệm chữa trị là ở khía cạnh số 2, một trải nghiệm đáng giá là ở khía cạnh thứ tư, và sự khó khăn là ở khía cạnh đầu tiên. Exercise 3. What emotion do patients and all their family experience when they are first told terminal illness? Tức là những cảm xúc nào mà bệnh nhân mà cũng như là gia đình của họ được trải nghiệm khi mà lần đầu tiên được nói về bệnh giai đoạn cuối. They will be shocked, but it's as bad as it seems. Ngày đầu này they will be shocked, but it's not bad as it seems. First of all, from both the patient and the family point of view, the work we do is very valuable because it allows them both to exercise some control over their lives. Yeah. Language part. So there's not much I can say. This is how we express likes, dislike, and preference. So, all this in your textbook. So there's a few examples here. So take your time to read it.
So this is some exercise for you. 1. Work in pairs. Put the verb into correct form in these sentences. Some may have more than one possible answer. 1. Mrs. Jones prefer be in her own home rather than the hospital. So be become being. Would you like spend time abroad over the next few years? Spend become to spend. 3. I hate live at the hospital. Live become to live. 4. He likes to go to respite home this weekend. Go become to go. 5. We would prefer not have to get up so early every morning. Have to become to have to. 6. Do you dislike start early in the morning? Start becomes starting. 7. He rather not take anything for the pain at the moment. Take become. 8. As a rule, I like get to bed around 10 p.m. Get become to get. Exercise 2. Work in pairs. Write 7 questions using this form. So as you can see, there are 7 forms. Would you rather? Do you like to? Do you like or hate? Do you prefer to? Would you prefer to? Do you enjoy? Do you dislike? So these are our example. Would you rather stay in the hospital? Do you like drink some water? Do you like or hate being at home alone? Do you prefer to stay at home? Would you prefer to stay at home than the hospital? Do you enjoy going out? Do you dislike being in the hospital? Speaking. 1. Exercise 1. Work in groups. Read this scenario and check if you want to add any step to the plan below. So as you can see, on right below is the test, and on the right side the plan. Mr. Jones, a 60-year-old patient, has been diagnosed with mesothelioma. He has only got several months left to live. You have to inform his daughter about this and talk about pain management. The father has even consent for his daughter to be informed. And this is the plan. First, introductions, greeting. Second, one in short. Third, informing the daughter. 4. Length of time left, be vague. 5th, sympathizing, empathizing. 6. Caring the home. 7th, pain management. And final step, 8th step, leaving the door open for the future. Ông John, một bệnh nhân 68 tuổi, được chẩn đoán là mắc bệnh ung thư trung biểu mô. Ông ấy chỉ còn vài tháng để sống. Bạn phải thông tin cho con gái của ông ấy về việc này và việc kiểm soát cơn đau. Cha của người cha đã ưng thuận cho việc con gái được thông tin. Exercise 2. Look at the pictures and decide how will you react to patient daughter crying. So this is our reactions, and this might be the proper way to react to this kind of situations. You might need to stay silent, to say some comforting words, to offer a tissue, to offer stop for a minute. Tức là bạn có thể giữ yên lặng hoặc là nói những câu an ủi, đưa cho người đó một khăn giấy hoặc là dừng lại một chút. So any step you want to add to the plan? No? Exercise 3. Decide which of these you think the patient's doctor might say and when they fit in the plans. This is the possible answer. Informing the daughter and son, tức là thông tin cho người con gái. 1. You don't really know what mesothelioma is, tức là bạn không thực sự biết ung thư trung biểu mô là gì. 2. Bạn nghĩ well, I thought it might happen like this, tức là tôi nghĩ là chuyện có thể diễn ra như thế này. 8. Thank you for asking doctor, but I rather you continue. Cảm ơn vì đã hỏi bác sĩ, nhưng tôi nghĩ là ông nên tiếp tục. Length of time left, tức là thời gian sống còn lại.
7. How long has it got? Ông ấy còn bao nhiêu thời gian? Sympathizing, empathizing, unknown. 9. Yes, it's very difficult. I just didn't think it would make me feel so lonely. Tức là điều này rất là khó khăn, nhưng tôi không nghĩ là điều này làm tôi cảm thấy cô đơn. Care in the home, tức là việc chăm sóc ở nhà. 3. He hates being in a hospital, tức là ông ấy ghét ở bệnh viện. 4. He would rather be at home, ông ấy thích ở nhà hơn. 5. He would to look after him at home. 10. What about nursing help at home, tức là việc chăm sóc ở nhà. Pain management là kiểm soát cơn đau. 6. Is there anything you can give him for the pain, tức là bạn có thể đưa cho ông ấy một thứ gì đó để giảm đau hay không. 4. Use the checklist on the page 120. Choose 5 criteria for giving feedback. So this is our 5 criteria for giving feedback, including sincerity, empathy, emotion, truth, and complexity. 5. Work in pairs. Take turn roles playing the doctor and the patient daughter. So làm việc theo nhóm và đóng vai người bác sĩ và người con gái của bệnh nhân. The doctors. It's really hard to tell you this, but I'm afraid that the result is correct. Your mom's having liver cancer, which has spread. The doctor is very sad, but we are trying our best to keep her alive as long as possible. The family should give her strength, faith about something more precious. This is not the end. The daughter, I do not even know what to say. This is such a bad news. The doctors, I know, but the sorrow atmosphere could make it worse. You and your mom must not lose your own faith. Reading. 1. Work in pairs. The text beside describes a process for breaking bad news to patients. Using your own knowledge and experience, decide what you think the main step might be. It's a pretty long test, so I'll give you guys a few minutes to read it. Breaking bad news. There is no easy way to break bad news, nor is there any fixed way of doing so. A starting point is perhaps to find out how other people deal with the situation and take the best from their experience to suit yourself. One very useful approach is Kane 10 steps to breaking bad news. The first step in the process is preparation for interview with the patients, reading all the notes. Make sure you know who should be present. Make sure that the setting for breaking the news is suitable and private. The second stage in the interview is find out what the patient or family know about the situation. Following this come a warning shot, like I'm afraid the news is not good, to have prepared the patient for what is coming. The fourth step is denial with the patient, controlling the situation by amount of information she wants to be given. Next come any further explanation, checking the patient understand using simple diagram and simple language. The patient may be afraid of asking for more information, so ask gently if you think they would like you to give more. And then the seventh step is to listen to the patient concern, physical or emotional health, or to social or spiritual issue. The next step is to allow the patient to express their feelings. This may be the key phase in the interview from the patient point of view. Final two steps in the process are summarizing the concern, making a treatment plan, and then making sure you offer yourself a further explanation and possibly a family meeting. Tức là không có bất cứ cách nào để đưa ra một tin dữ, cũng như không có cách cố định nào để làm như vậy. Tức là điểm xuất phát là có thể là tìm ra cách mà những người khác đương đầu với tình huống và lấy những kinh nghiệm của mình để phù hợp với bản thân. Tức là một những cách tiếp cận
hữu hiệu là tức là 10 bước của kênh để thông tin về dinh dưỡng. Bước đầu tiên của là chuẩn bị cho buổi phỏng nói chuyện với bệnh nhân, đọc tất cả những nốt, chắc là dám chắc rằng ai là người hiện diện và dám chắc rằng dinh dưỡng là phù hợp và riêng tư. Bước thứ hai trong buổi phỏng vấn là để tìm ra rằng bệnh nhân và gia đình biết về tình huống như thế nào, họ biết những tình huống về cái gì rồi. Theo đó là có một phác bản cảnh cáo như là tôi e rằng thông tin là không tốt, hoặc là giúp bệnh nhân chuẩn bị cho những sắp tới. Bước thứ tư là việc từ chối bệnh nhân về việc họ kiểm soát bằng lượng thông tin mà ông ấy muốn được nhận, họ muốn được đưa ra. Cũng có nếu muốn giải thích nhiều hơn nữa thì kiểm tra sự hiểu của bệnh nhân bằng những từ ngữ đơn giản. Bệnh nhân có thể e dè cho việc hỏi nhiều thông tin hơn, cho nên hỏi họ một cách nhẹ nhàng nếu họ muốn có nhiều thông tin hơn. Và sau đó là bước thứ 7 là nghe đến lời phàn nàn của bệnh nhân về mặt vật lý hoặc là sức khỏe, cảm xúc, hoặc là những vấn đề tâm linh, vấn đề tinh thần, vấn đề xã hội. Bước tiếp theo là cho phép người bệnh giải bày những cảm xúc của họ. Đây có thể là một bước quan trọng chủ chốt ở trong bài phỏng vấn từ quan điểm của bệnh nhân. Hai bước cuối trong quá trình này là tóm tắt lại những phàn nàn cũng như đưa ra một phương án chữa trị, cũng như là bằng chắc rằng cũng đưa ra cho bản thân sự giải thích xa hơn, cũng như là một có thể là gặp mặt gia đình. So I think these are the 4 main steps. First, read all the notes, the whole case, then you must choose the right person who will receive the breaking news. Second, you find out how you should tell about the patient, about the situation, and then tell them gently. Do not do it too sincerely, but not casually. Third, if the patient accepted the situation, that was fine. Kept listening to them. If they did not, you should explain the situation with simple, understandable words. You should always listen to their expression, their questions, and answer them well. Đây là 4 bước chính mình nghĩ là mình trích ra được từ bài đọc, mà mình rút ra được từ bài đọc. So exercise 3, make a list of the 10 steps. So the first steps, preparation for the interview with the patient, tức là chuẩn bị cho việc bài phỏng vấn với bệnh nhân. The second step is finding out what the patient or family knows about the situation, tức là tìm ra những gì mà bệnh nhân hoặc gia đình biết về tình huống. Third step, a warning shot to prepare them for what is coming, tức là một phản ứng cảnh cáo để chuẩn bị họ những gì sắp tới. For denial, the patient controlling the situation by amount of information she wants to be given, tức là phủ nhận việc bệnh nhân kiểm soát tình huống bằng một lượng thông tin mà anh ấy hoặc cô ấy muốn được đưa ra. Fifth step, giải thích xa hơn để kiểm tra sự hiểu của họ. Sixth, asking if you would like you to give more information, hỏi nếu họ muốn có nhiều thông tin hơn. Seventh, listen to the patient concern, lắng nghe những phàn nàn của bệnh nhân. Eight, allowing the patient to express their feelings, tức là cho phép người bệnh giải bày cảm xúc. Nine, summarizing concern and making a treatment plans, tức là
tóm tắt những phàn nàn và đưa ra một phương án điều trị. 10. Make sure you offer yourself for further explanation and possibly a family meeting. Tức là bạn có thể giải thích nhiều hơn hoặc là có một cuộc gặp mặt gia đình. Vocabulary. So this vocabulary is all about words and phrases related to that. Exercise 1. Work in pairs. Check that you know all these verbs and add them to the appropriate sentences below, and you will need to change the form of the verb. So the verb including mourn, tức là thương tiếc, pass away là qua đời, bottle up, kìm nén, fade tức là yếu dần, mờ dần, laid out, perform trong cùng, perform ở postmortem nghĩa là khám nghiệm tử thi, die up tức là chết vì một nguyên nhân nào đó. You read this verb in the correct form and complete the sentence. One, he's died of a heart attack. Ông ấy chết vì đột tim. 2. He's fading very fast. I'm afraid you need to come now. Tôi e là ông ấy đang yếu dần, bạn cần phải đến ngay. 3. You need to perform a postmortem. Do you understand what this means? Tức là chúng ta phải thực hiện khám nghiệm tử thi. Bạn có hiểu điều này nghĩa là gì không? 4. He passed away peacefully this morning. Tức là ông ấy qua đời một cách yên bình sáng nay. 5. People mourn for different length of time. Tức là con người ta thì thương tiếc trong những khoảng thời gian ngắn khác nhau. 6. The body has been laid out in a chapel of rest if you would like to visit it. Tức là cái xác là đã được đặt ở nhà nguyện nghỉ ngơi nếu bạn muốn thăm nó, mình cũng không chắc. 7. Please accept my sincere condolence and pass them to your family. Tức là làm ơn chấp nhận những lời chia buồn thành thật của tôi và truyền nó đến với gia đình của bạn. 8. Rather than bottling up the emotion, is perhaps better to let it out and have a good cry. Tức là thay vì kìm nén cảm xúc thì có thể bạn nên xả chúng ra, tức là để chúng bộc lộ và khóc. So exercise to find words in a sentence above with the same meaning as this word. So do is same meaning as perform, declines his fate, dies, pass away. Give, it has the same meaning as pass on. Surprise is bottle up. Sympathy, condolence. Autopsy has the same meaning as postmortem. Exercise 3. Complete this phrase using words and phrases made from and related to the word die. 1. After a person is dead, what ceremony will be held? 2. Traditionally, how long do people mourn after the death of a relative? When a person dies in your culture, is a dying patient usually looked after as when a person has died? Is it common to perform a postmortem? Exercise 4. Procedures surrounding death differ from culture to culture. Work in pairs. Ask each other the questions using the phrase above and develop your answer in your own way. Tức là những thông tục xung quanh cái chết là khác nhau, từ các văn hóa khác nhau thì khác nhau. Làm việc thuộc cặp, hỏi nhau những câu hỏi mà sử dụng các từ ngữ ở trên và trả lời câu hỏi theo cách riêng của bạn. So we have 3 pictures here. Is describe how people in Vietnam express their mourn. They like incense. They empathize with the family of the passed away one. You see a lot of flowers. So this is questions and the answer. 1. After a person is dead, what ceremony will be held? So after a
person pass away, there will be a funeral. People come and express their mourn, like incense, and empathize with the family of passed away one. Tức là khi một con người qua đời thì sẽ có một đám tang, con người đến và bộc lộ sự thương tiếc của họ thắp hương và đồng cảm với gia đình của người đã khuất. Traditionally, how long do people mourn after the death of a relative? Tức là theo truyền thống thì con người ta được thương tiếc trong vòng khoảng thời gian bao lâu sau khi cái chết của một người thân, một người họ hàng. People usually mourn for about a week, but the loss stay forever. Tức là mọi người ta thường thương tiếc cho khoảng một tuần, nhưng sự mất mát và mãi mãi. But is a dying patient usually looked after at home or in hospital? Những người đang hấp hối thì họ thường được chăm sóc ở nhà hay là ở bệnh viện. Theo mình nghĩ thì họ thường sẽ được chăm sóc ở bệnh viện. Dying patient usually is looked after in the hospital maybe. 4. When a person has died, is it common to perform a postmortem? Tức là khi một người vừa chết thì việc khám nghiệm tử thi thì có phổ biến không? Thì theo mình nghĩ là không. No, it's not. We do perform a postmortem only to find out cause of the death, or when we're not sure what cause of death is. Next, listening to. So listening to is all about informing a relative about death. First, listen to Dr. Mesu's talk. Let's listen. Listening to. I asked one of the nurses to be present, as it was my first time doing this, and I thought I would be nervous. But my concern for the patient's wife was greater than my own fears. When I saw Mrs. Mann, she was sitting in the corridor, and I asked if we could go into a side room. I think she could tell from my manner that the news was not good. I introduced myself, and she immediately asked if the news was bad. I had prepared what I was going to say, and her question threw me off balance. I managed to compose myself and say that it was, and I was sorry to say that we had not been able to resuscitate her husband on the operating table, and that he had passed away. She started to cry. I waited a few seconds and asked her if she wanted to be alone or stop for a while. I also asked if she wanted Sister Jones or me to get something for her. I gave her a tissue. She asked if he had been in pain, but I said that he was pain-free when he died. He did not regain consciousness. I asked if there were any relatives she would like us to contact, or if she'd prefer to do so herself. She said she would like us to do it, and asked if she could see the body. I told her it wasn't easy to come to terms with this, and again that I was very sorry. She was very dignified, and I felt quite upset by the experience. Listening to. So, okay, you got it? And listen again and complete what the doctor said from his description. 1. Mr. Mann, good afternoon. My name is Dr. Mesu, and I have just come from the theater. Could we go in here for a moment? 2. I'm afraid so. The news is not good. 3. I'm sorry to say that we are not able to resuscitate your husband. 4. And I'm very sorry that he has passed away. 5. Would you like Sister Jones or me to get you some things? 6. Are there any relatives you would like us to contact, or would you prefer to do so? 7. It is not easy to come to terms with this. I just want to say I'm very sorry. Writing. I prefer the coping mechanism, tức là những cơ chế bằng cách mà ta đương đầu với áp lực, đừng có thích. 1. Make notes about activities you do and mechanism you use to take your mind off the emotional stress at work. Mention some you have tried and didn't like. Try to make your activities realistic and personal to you, which will have distinguish you from other people. Tức là
làm những cái nốt về những hoạt động hoặc là những kỹ thuật mà bạn dùng để đưa đầu óc của bạn ra khỏi các cái stress cảm xúc khi làm việc. Đề cập đến một vài cách mà bạn là thử mà bạn không thích. Cố gắng làm sao cho những hoạt động đó là thực tế và cá nhân đối với bạn, giúp bạn phân biệt bạn với những người khác. So this is my way to take my mind off the emotional stress at work. It's relax me. But yeah, physical, do some push-up, take many deep breath. Tức là về mặt thể chất thì sẽ là hít đất hoặc là hít thở sâu nhiều lần. But mental, intellectual, try to empty your mind combined with trying to exhale through nose and inhale through nose and exhale through mouth for about 20 times. And your shopping did not work. Tức là về mặt đầu óc tinh thần thì cố gắng nằm trong đầu óc kết hợp với việc hít vào bằng mũi và thở ra bằng miệng khoảng 20 lần. Về mặt xã hội thì go to beach with my friends, together share the thought, try to talk as much as possible and stay away from social media for a while. Tức là đi ra biển với bạn, cùng nhau chia sẻ những suy nghĩ và cũng như là nói chuyện nhiều nhất có thể, cũng như là tránh xa khỏi social media, tức là những mạng xã hội. Exercise 3. On your own, write about 100 and 200 words reflecting on what activity you like doing in your spare time to help you relax. So this is my way to help me to relax. So everyone has their own way to do it, but this way really entertains me. It helps. So each person has their own way to relax, to overcome stress at work. In my spare time, I like to listen to music or watch movies. This way really entertain me. All my negative thoughts just go away. Some movie like Interstellar, Donnie Darko will blow your mind away. The acting, the script, the dialogues, the music, everything just so meaningful that you cannot take your eyes off it. You must focus on every single dialogue, every single little detail to fully understand the movie. So take a step to direct your imagination and you will leave your sorrow, your stress behind and stand up and deal with it with a new strength. Tức là mỗi người sẽ có một cách riêng để thư giãn cũng như vượt qua stress từ công việc. Ở thời gian rảnh thì mình thích xem nghe nhạc và xem phim, và những điều này thực sự giúp mình giải trí. Tất cả những suy nghĩ tiêu cực của mình biến mất. Một vài bộ phim như là Interstellar hoặc là Donnie Darko sẽ làm bạn nổ não, rồi diễn xuất, rồi kịch bản, rồi lời thoại, âm nhạc, là mọi thứ rất là đầy ý nghĩa mà bạn đến mức mà bạn không thể rơi mắt khỏi. Bạn phải tập trung vào những từng câu thoại một, từng chi tiết nhỏ một để có thể hiểu đầy đủ toàn bộ bộ phim. So yeah, thank you for your attentions, and special thanks to all the group mates who helped me to finish the handout of these presentations. Otherwise, it could be impossible.